Chào tất cả các bạn, lại là mình Coffee Cat đây. Không biết tuần vừa rồi các bạn thế nào. Mình chắc là phải 2 tuần rồi mới gặp lại nhau đúng không? Thì tuần trước là mình có deadline, mình bị deadline dí, cho nên là mình thực sự là không có thời gian để quay hay là lên kịch bản. Thực ra là tất cả các vlog của mình đều không có kịch bản gì hết, mình có cái gì thì mình làm cái đó. Và kể cả những cái lời mình nói vô tri như thế này, như là tới thời điểm này thì các bạn cũng có thể đoán ra được rằng là thực ra là Coffee Cat đang nói bâng quơ một cái gì đó, nhưng mà không hề có kịch bản. Thôi dùng dài như vậy thôi. Thì mình nghĩ là không có một cái content nào phù hợp hơn cho tuần này, đó là việc quay mình làm việc. Video mà các bạn đang xem là một cái video tour nhanh một cái buổi sáng làm việc của mình vào ngày thứ Bảy hoặc là Chủ nhật, mình cũng không nhớ nữa. Nếu như mà có lúc nào mà các bạn cảm thấy là giọng mình run run đó, không phải là vì mình cảm xúc đâu, mà tại vì mình bị hết hơi á. Cho nên là nếu như vô tình các bạn mà nghe thấy giọng mình nó hơi run ở cái đoạn đầu tiên thì là do mình chưa lấy hơi đều. Không biết là các bạn có đi làm vào thứ Bảy và Chủ nhật không ha. Nhưng mà vì mình làm ở nhà cho đến thời điểm hiện tại thì thời gian của mình cũng khá là linh hoạt. Và điều đó có nghĩa là có những lúc mình sẽ làm cuối tuần và làm đêm, và nhiều khi phải viết bài. Thì không phải nhiều khi đâu, nhưng mà mình nghĩ là mình cũng phải viết bài gì đó trong tương lai. Và mình phải, thường là mình không thể viết buổi sáng được, cứ phải để đến đêm mình mới viết. Và mình cũng biết mình lắm, thường là mình sẽ thức đêm cho đến sáng để mình viết cho xong cái bài đó rồi mình mới đi ngủ. Mặc dù mình biết là cái thói quen như vậy là không tốt, nhưng mà có một số đầu công việc, cái đầu của mình nó hoạt động vào cái giấc đó thôi. Thì mình cũng đang rất là cố gắng để mình điều chỉnh cái thói quen này, huấn luyện cho cái đầu mình nó hoạt động một cách hiệu quả hơn. Tự nhiên bây giờ nhìn vô cái video của mình cảm thấy là cái background của mình nó hơi rác ha các bạn. Cái background của mình nó có cái gì là các bạn sẽ thấy là có cái kệ, ở trên cái kệ ở bên góc bên tay trái trên cùng là có mấy cái tiếp kem, trong đó có một cái tiếp kem dưỡng chân nè, rồi một cái tiếp kem chống nắng nè, xong ở cái góc bên cạnh là một lô các thứ, ví dụ như son, nước tẩy trang. Nhưng mà cái nước tẩy trang này mình không xài, mình chỉ xài khi nào mình đi chơi, đi du lịch thôi. Xong ở góc bên dưới thì có cái chai Listerine mình mới mua, đáng lẽ là phải để bên ngoài, nhưng cuối cùng mình cũng để vấn đề đấy, mình cũng không biết lý do vì sao. Rồi các bạn sẽ thấy là mình có một cái đệm tay bàn chuột, đúng lại là không nhớ gọi là cái gì, nhưng mà nó có hình đệm chân mèo. Và cái ly uống cà phê của mình, ly là màu hồng, mình xài đôi với lại anh người yêu của mình có một cái ly màu xanh dương. Nói đôi vậy thôi chứ thực ra là khi mà anh không ở đây thì mình xài cả hai. Cái bút bi màu trắng là mình chôm ở khách sạn ở Venice. Thì mình không biết là các bạn có hay take note khi mình làm việc không, nhưng mà tính của mình á, nhiều khi mình có thể take note ở trên máy tính được, nhưng mà có những cái dòng suy nghĩ á, có những cái đầu công việc, có những cái ý tưởng bất chợt nó nảy ra trong đầu mình thì bắt buộc mình phải ghi ra giấy. Đó là những cái từ khóa đơn giản cơ bản thôi. Thì đôi khi là mình đọc lại những cái từ khóa đó mình ghi ở trong cái tờ giấy đó, thì mình sẽ biết được là cái lúc này mình đang nghĩ cái gì, mình đang nốt lại cái gì. Thì mình nghĩ đây là cái vấn đề của mình đó. Cái não của mình nó chạy nhanh hơn trong lúc mình làm việc, cho nên là mình không kịp bắt lại những cái dòng suy nghĩ đó, và chỉ có cái tay của mình có thể viết lại được thôi. Thì mình nghĩ đây là một trong cái thói quen mà từ cái lúc mà mình đi học mình đã có rồi. Nghĩa là mình vừa nghe giảng vừa chép bài, nhưng mà tuy nhiên là ở bên lề mình hay ghi ra những cái suy nghĩ của mình đó. Các bạn có giống như mình hay không? Hay là các bạn có những cái cách nào đó khác để ghi lại những cái dòng suy nghĩ đột nhiên xuất hiện ở trong đầu của các bạn? Tiếp theo đó là mình có một chú gấu Bắc Cực bằng thủy tinh. Thì chú gấu này là mình được ông ngoại mình tặng vào lúc mình nhớ mãi cái lúc đó. Khi đó là mình có một con gấu Bắc Cực bằng nhựa, tức là mình cũng được ông cho, nhưng mà nó là một con gấu Bắc Cực đồ chơi bằng nhựa thôi. Xong chị họ mình rất là thích cái con đó, và chị họ mình thì cũng khoảng bằng tuổi mình thôi, nhưng mà hai chị em 5, 6, 7 tuổi
mình không nhớ lắm, hình như là 5-6 tuổi gì đó, trước khi mà mình đi học lớp 1. Ở cái độ tuổi rất là nhỏ thì tất nhiên là mình sẽ có những cái ghen tị với nhau. Và cái chuyện là chị thích con gấu Bắc Cực của mình là một cái chuyện không thể tránh được. Sau đó thì ông ngoại mình quyết định là ôi thôi, Coffee Cat con để lại cái con gấu Bắc Cực này cho chị nhá. Và ông sẽ cho con có con gấu Bắc Cực này nặng hơn, xinh hơn, bằng thủy tinh. Xong ông cứ bảo là thương Coffee Cat quá. Theo mình nhớ là như vậy, hoặc là mình tưởng tượng ra cái đoạn là thương Coffee Cat quá. Nhưng mà đại ý là tại vì cái con gấu này nó không có cái gì đặc biệt đấy. Thì trong cái con mắt của một cái đứa trẻ thì nó chả có gì đặc biệt cả. Nó chỉ là một con gấu ấy. Mà nó cũng chả màu mè, nó còn chả phát đèn nữa cơ. Trong khi con gấu kia nó sẽ có đèn, có âm nhạc rất là dễ thương, rất là hoạt náo. Nhưng mà con gấu này là một con gấu vô tri. Nhưng mà mình nghĩ nó là bùa hộ mệnh, bùa may mắn của mình trong suốt một quãng thời gian mình đi học và đi làm. Nó lúc nào cũng nhắc cho mình nhớ là mình phải luôn thành thật với bản thân, thành thật trong công việc, và phải hết sức cống hiến cho công việc của mình. Có những lúc á, mình không biết mình phải làm cái gì. Ví dụ như là lúc mà mình viết bài, mình không biết phải viết cái gì. Xong mình cũng suy nghĩ, mình cũng nhìn con gấu Bắc Cực. Xong mình nghĩ là nếu như là ông ngoại thì ông ngoại sẽ làm sao. Đó. Thì mình không biết là các bạn có những cái con vật nhỏ nhỏ nào mà các bạn để ở trên bàn hay không. Giống như con gấu Bắc Cực bằng thủy tinh này của mình, vốn dĩ nó chỉ là một con gấu để chặn giấy thôi. Nhưng mà mình rất ít khi nào sử dụng nó là một con gấu để chặn giấy. Và mình sử dụng nó giống như là một bé gấu Bắc Cực, luôn thúc đẩy tinh thần của mình trong khi mình làm việc. Rồi sau đó là mình có một cái ly màu xanh dương. Thì cái ly này là cái ly Ravenclaw mà anh người yêu mình cũng mua cho mình khi mà anh đi, chả nhớ anh đi đâu chơi nữa, tự nhiên quên tên rồi. Thì nhờ cái ly này mình đã uống nước được nhiều hơn. Thì trong lúc mà mình làm việc á, có những lúc mà buổi sáng như thế này thì mình sẽ nghe những cái bản nhạc nhẹ nhẹ. Nhưng mà nhiều khi làm việc từ ngày này sang ngày khác và mình không có thời gian nghỉ thì mình sẽ có một cái list nhạc để chạy deadline riêng. Và hai cái list nhạc này mình sẽ chia sẻ với các bạn ở đâu đó, ở góc bên nào đó mình cũng không rõ, nó chắc là góc bên phải. Khi các bạn nhìn vào góc bên phải phía trên thì sẽ có list nhạc là Deadline Chill, để mình có thể vừa chill vừa làm bài vừa làm việc. Nó là một cái list nhạc tổ hợp các thể loại nhạc từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Thì mình không biết là các bạn có thích không. Tuy nhiên là các bạn có thể thử nghe nếu như các bạn chạy deadline. Mình nghĩ là video clip hôm nay tới đây thôi. Và mình không biết là các bạn có những cái tâm sự gì khi các bạn làm việc hay không. Nhưng mà mình hy vọng là cái video vô tri này sẽ làm cho các bạn giải tỏa được căng thẳng phần nào đó. Còn một điều nữa, đó là không biết là các bạn có thích xem những cái video mà mình quay khi mình làm việc như thế này không ha? Nếu như có thì các bạn có thể góp ý cho mình, có thể nói cho mình biết nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye.